Hồng Vân và Quốc Thuận. xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ chồng son. Cũng không có ấn tượng về dòng của vợ em. Để cưới thì phải làm cách nào? Mà nói thì nó chỉ là một cái, nói thẳng là tai nạn. Vui cũng khóc mà buồn cũng khóc, cưới mới chịu. Hôm nay hai chị em mình được cái là nhìn dường như là phối màu rất là hợp. Không biết là quý vị khán giả trong trường quay có thấy Thuận và chị Hồng Vân hôm nay rất đẹp không nào? Đẹp thì cho ông ràng pháo tay đi. Hy vọng rằng ràng pháo tay này cũng sẽ giành lấy và phải rần rần như vậy để cùng đón chào với cặp vợ chồng đầu tiên. Ôi, xin chào cặp Kim Đồng Ngọc Nữ. Xin chào. Hai bạn hãy tự giới thiệu về mình một chút. Em tên là Lê Phúc Cường, hiện nay là hướng dẫn viên du lịch. Còn em? Dạ, em tên là Võ Kim Khánh, hiện nay em là sinh viên năm tư. Năm tư trường gì em? Dạ, trường Khoa học Xã hội và Nhân văn. Vẫn là còn sinh viên à? Dạ. Trời đất ơi. Hướng dẫn viên du lịch rất là đào hoa. Chắc có lẽ là vô tình đi ngang qua trường Khoa học Xã hội Nhân văn và gặp một cô bé xinh đẹp và thấy là ấn tượng cô này và cô này, đúng không? Dạ không phải anh. Vậy thì cái cuộc gặp gỡ định mệnh này như thế nào? Dạ thì trong lớp đại học á, thì em có một người bạn. Một hôm thì bạn em mới đem iPad vô lớp. Cái em mới coi iPad thì trong trỏng cái hình của anh Cường rất là bụi, để tóc dài và chụp hình với lại xe mô tô nữa. Cái em thấy chà, người này nhìn cao to, bự con. Tại em là người bự con rồi, em 70 ký lận. Cái em đi ngoài đường em hay so sánh, trời người này không hợp với mình, tại người này chân nhỏ quá, người này không hợp với mình tại ốm quá. Còn bây giờ em thấy người này, trời ơi sao mà vạm vỡ quá. Cái em thấy là vẻ bề ngoài là hợp với em rồi, em cũng để ý. Ủa, trên iPad thôi mà em đã coi được như vậy hả? Dạ, coi được hình thôi. Em Rồi dễ đến khi siêu mà lòng gặp lắm. ngoài đời thì em có thấy là hơn trong hình hay là thua trong hình? Dạ, còn hơn trong hình nữa. Vậy thì em ấn tượng cái điểm gì không? Em nhìn người đàn ông em hay nhìn vòng ba. Như vậy là ấn tượng ổng là cái vòng ba của ổng. Còn em là gặp vợ em là xuất phát từ dòng mấy? Cũng không có ấn tượng về dòng của vợ em. Em ấn tượng nhất là lúc em đang ngồi ăn cái bữa tiệc ở gia đình. Thì lúc đó em trai của em dẫn một nhóm bạn. Thì có một người duy nhất thôi là cầm một cái món quà. Đó là một cái trái bưởi. Anh Tân Gia đem trái bưởi tới tặng. Sao không tặng những trái khác mà tặng trái bưởi? Dạ, em thấy trái bưởi cũng lịch sự. Không, nó có hình tượng trong đó. Và nó bự hơn mấy trái khác. Tặng trái bưởi là có gì? Không, em không nghĩ gì đâu. Tại em nghĩ trái bưởi nó cũng lịch sự hơn. Hay là thí dụ trái chôm chôm hay trái nhãn thì trái bưởi nó cũng lịch sự, rồi cầm nó vừa tay hơn. Rồi thì lúc đó là em là lần đầu tiên em gặp ảnh ở ngoài đời đúng không? Dạ đúng rồi. Vậy thì ở ngoài đời em thấy nó như thế nào? Tức là cái cảm xúc của em khi mà gặp chồng em lần đầu tiên á? Em vừa gặp cái em ngồi thụp xuống, em ôm tim em, nói trời ơi sao mà tim tôi đập mạnh quá vậy, lần đầu tiên tôi có cảm giác này. Trong hình là nó đã vậy rồi, còn ở ngoài nó còn siêu, nó siêu thật hơn nữa hả? Rồi sao chắc em là chủ động tấn công anh trước đúng không? Dạ, em chịu không nổi. Dạ. Rồi đến khi nào thì hai bạn mới bắt đầu chính thức yêu nhau? Tầm khoảng 1 tháng. Như vậy thì khi mà yêu nhau rồi mà quyết định đi đến hôn nhân là bên nào đòi cưới trước? Em tự cưới trước luôn. Mà có được trơn tru không? Mà nghĩ có sao lại đòi cưới trước vậy? Sao không để ra trường đi cho ổn định xong rồi cưới? Chị là người lớn cũng có suy nghĩ giống ba mẹ em vậy á. Nhưng mà giống như là lần đầu tiên yêu, em cảm thấy người này là một cái người mà phù hợp với em nhất luôn á. Đã yêu nhiều chưa mà nói nhất chứ nhì? Dạ, chưa bao giờ yêu. Chưa bao giờ yêu rồi bởi vì Phù hợp duy nhất. Cảm động chưa? duy nhất chứ không phải là nhất đâu nha. Cho anh hỏi là vợ em có bao giờ mà thổ lộ cái điều này với em như là hôm nay không? Dạ có anh. Rồi sao Dạ, quá trình để đến với đám cưới của tụi em cũng gian nan lắm. Tụi em cũng thưa với ba mẹ hai bên, nhưng mà ba mẹ em không chịu. Tại vì em còn nhỏ quá, lúc đó mới học năm 2 đại học thôi. Thì nhà em nói là bây giờ không cưới liền, mà phải làm một cái gọi là đám nói. Trong miền Nam mình còn gọi là đám bỏ trầu cao. Nhà trai sẽ hứa hẹn là đặt cọc em, là nhà gái sẽ không gả cho em cho ai. Rồi hai bên phải giữ gìn cho nhau đến khi em học xong sẽ cưới. Nhưng mà cái đám dạm nó cũng chưa thỏa lòng em nữa. Cưới mới chịu. Rồi sau khi em nói vấn đề đó thì gia đình bên em, về phía gia đình em thế nào? Chắc chắn là không cho nữa rồi. Rồi sao mà vượt qua được? Kéo được thêm cái đám hỏi. Thế là đám dạm xong, đám hỏi. Dạ. Rồi chừng nào mới đám cưới? Vẫn quyết định là phải học xong mới đám cưới. Nhưng mà bây giờ vẫn chưa học xong mà tại sao có đám cưới? Dạ, tụi em mới ngồi với nhau, nói bây giờ là để cưới thì phải làm cách nào. Đúng rồi, em nghĩ cách nào? Dạ, anh chị nghĩ cách nào?
Nhiều cách lắm cơ. Chắc phải Mỗi nhờ. người một vẻ à. Thế em nghĩ Mỗi thì người chắc- một kiểu à. Cách của tụi em là cách nào, bật mí đi, xong rồi chị nói cách của chị. Chắc phải nhờ bác sĩ. Để bác sĩ Cường nói chuyện. Em thì không có nghĩ tới cái cách cuối, mà hậu quả bây giờ là con em được 4 tháng, mặc dù mới cưới được có khoảng được gần 1 năm thôi. Tức là ăn cơm trước kẽn đúng không? Nhưng mà bây giờ ai cũng vui, nhà ngoại nhà nội gì ai cũng vui. Nghĩa là phải cảm ơn em bé 4 tháng. Ngay lúc đó em có bị gặp phản ứng của bố mẹ em? Dạ chắc chắn là có rồi. Không hẳn là bố mẹ mà là cả họ, rồi đi học bạn nói sau lưng này nọ. Em là giống như là lúc đó em rơi vào vực thẳm vậy á. Rồi lúc đó vượt qua làm sao? Tự nhiên đám cưới xong cái em vui liền. Em nói với anh cười khỏe quá. Em cảm thấy giống như là tụi em có một danh phận đến với nhau. Tụi em ở riêng hay là ở chung? Hiện tại hai vợ chồng em ở chung với ba mẹ em. Thực ra cái chiêu thức của tụi em á, trong cái hoàn cảnh của tụi em thì nó đạt được một cái kết quả là tụi em đã đến được với nhau đúng không? Nhưng mà có khi nào em nghĩ rằng như sau này mình có con mà nó cũng sẽ làm như vậy đối với mình á, thì lúc đó cảm giác của tụi em sao ta? Em nghĩ sẽ cũng rất là buồn. Thật sự em cũng làm cho gia đình hai bên rất là buồn. Nhưng mà cái này thật sự mà nói thì nó chỉ là một cái, nói thẳng là tai nạn. Tai nạn chứ không phải tính trong chiêu thức phải không? Nhưng mà nó một trong những cái chiêu thức, Trời nhưng mà là cho chiêu thức thôi. cuối, nhưng mà vô tình nó lại vơ rơi vô cái chiêu thức đó. Tại vì em biết sao không? Rất may cho em là em có một người chồng có công việc ổn định. Nhưng tí dụ mình đặt trường hợp lúc đó chồng không có việc làm, vợ cũng còn đang đi học mà nhà lại không đủ điều kiện để lo cho tụi em, thì cái đứa con của em nó cực cỡ nào, đúng không? Cho nên chị nghĩ đó không phải là một cách tốt nhất để mình đạt được cái hạnh phúc của mình. Nếu là chị sẽ làm kiểu khác, em hiểu không? Có nghĩa là bởi vì khi mà tụi em lớn rồi, tụi em qua 18 tuổi, tụi em có quyền quyết định cái cuộc đời của tụi em. Và lúc đó mình sẽ ngồi như hai người gọi là người lớn để mà thư chuyện một cách rất là đàng hoàng với ba mẹ cả đôi bên. Cha mẹ sinh ra con, nuôi con tới giờ phút này, con vô cùng cảm ơn ba mẹ. Nhưng bây giờ cuộc đời của con hãy để con quyết định. Con hứa với ba mẹ, cho dù cưới rồi thì con cũng sẽ học tập làm sao. Có nghĩa là nói làm sao để ông bà, các cụ thấy là mình không thể nào chia cắt tụi nó được, đúng không? Thì lúc đó tụi em khỏe biết là bao nhiêu. Chị nghĩ là nên là cái cách thứ nhì. Chứ để sau này khi đứa con nó lớn lên rồi, mốt nó làm cái y chang như mình, nó chắc may mà bố mẹ không có vấn đề gì, với gặp các cụ mà tim nè hay là tăng xông hay này kia là mệt mỏi, đúng không? Rồi, thôi bây giờ quay về với chuyện hiện tại là hai vợ chồng lấy nhau được 1 năm. Vậy thì khi mà về ở với nhau rồi thì có phát hiện ở bạn đời của mình là có cái gì thay đổi không? Nhiều lắm anh Thuận. Tính của vợ em rất là hay khóc, vui cũng khóc mà buồn cũng khóc. Càng ngày đó thì cái tật này nó càng lớn. Thở chút xíu là khóc, Giận hờn cũng dạ khóc, cũng khóc, vui cũng khóc, vui cũng khóc, buồn cũng khóc. Đi kiểm tra tiếng lệ đi mình. Chị hỏi nãy giờ ở trên cái không khí như thế này là cái trạng thái em như thế nào? Lân Lân là vừa thôi đúng không? Dạ chắc xong thì mới khóc. Rồi em có phát hiện những cái gì bất ngờ ở chồng em không sau khi cưới? Chắc không quá. Chị nghĩ là có, là bởi Dạ vì có. hai bạn này cách xa nhau nhiều năm quá. Bạn này hơn bạn này tới gần chục tuổi, Dạ. 9 tuổi đúng không? 9 tuổi. Bạn này đi làm lâu rồi, bạn này vẫn còn trong môi trường học sinh. Ờ, Cái gì mà kể ra cái bật khóc luôn. lúc mình yêu nhau á thì mình chỉ gặp nhau những lúc đi chơi thôi, mà bây giờ mình sống với nhau á, rồi em cảm thấy giống như là chồng em nhiều lúc coi thường em là con nít luôn á, không có chịu tâm sự với em. Tại vì nói là em không hiểu chuyện, em tuổi thân như là giống như là vui chơi thì bạn ơi bạn lại đây chơi với mình nè, nhưng mà lúc buồn á thì lại không tâm sự với em. Trong khi mà tụi em nói chuyện với nhau là hai vợ chồng mình lúc già cũng có nhau, tại vì ba mẹ ngày mốt cũng đi về trời, con cái lớn lên thì lấy vợ lấy chồng hết, còn hai tụi mình ở với nhau thôi. Thì em nghĩ là em là người thân nhất của chồng em, mà tại sao chồng em lại không tâm sự với em những chuyện hàng ngày, chuyện công ty, chuyện cuộc sống. Đó là một. Rồi Dạ. còn điều gì nữa? Điều thứ hai là chồng em hay uống bia, một ngày uống 5-7 lon. Thí dụ đi làm 5 giờ rưỡi về tới nhà, ngồi ăn cơm tắm rửa rồi uống bia cho tới 9-10 giờ lên giường chỉ ngủ thôi à. Không có để ý gì tới em hết á. Trời, nó làm như trơn hết trời không mà. 22 tuổi rồi đó mà nó vô ngáy không lo nghía gì. Không phải, không có nói chuyện, không tâm sự gì hết. Lúc đó thì em cũng giận quá, em quay lưng lại luôn. Rồi cả đêm em nằm một kiểu vậy, cứng lưng luôn, mà em cũng không có quay lại ổng nữa. Rồi sao? Em cứ im lặng một thời gian, em cũng chịu không nổi luôn. Em mới ao ra một tràng vậy đó. Rồi anh Cường mới trả lời là tính của anh rất là đàn ông, anh không có muốn kể lể chuyện ở công ty cho vợ biết,
để vợ buồn, để một mình anh giải quyết được rồi. Mà anh Cường thì em muốn thay đổi là ảnh phải tâm sự với em, tại vì ảnh cưới em về, em đâu có phải là một người là ở nhà đợi ảnh đi làm về xong rồi chăm con cho ảnh đâu không. Em muốn hai vợ chồng cùng nhau giải quyết nhiều chuyện trong cuộc sống. Rồi bây giờ là Khánh vẫn đi học. Dạ. Rồi lúc ấy con ở nhà thì ai chăm? Bà nội chăm. Sống với ba mẹ chồng mọi chuyện thuận thảo hết hả em? Em lúc trước là em ở với gia đình em thì em luôn luôn là bên ba bên mẹ, còn bây giờ em qua nhà chồng ở rồi em vừa làm dâu, vừa làm vợ, vừa làm mẹ của con trai em nữa. Cái em cảm thấy là em bị nhỏ bé lại, sao em có một mình em à, em cảm thấy tủi thân. Xong rồi ba mẹ chồng thì hay dạy, hay lớn tiếng, cái em khóc. Tủi thân. Dạ tủi thân, em cũng tuổi con khỉ. Dạ. Rồi mỗi lần như vậy thì em giải tỏa cái việc đó bằng hình thức nào? Em có một người bạn rất là thân, đó chính là mẹ em. Dạ em hay điện thoại để tâm sự với mẹ em. Cái chuyện mà em hay kêu ca nhất là chuyện chồng em nhậu. Ngày nào em cũng nói vậy hết. Cái bây giờ mẹ em hiểu lầm chồng em là người nhậu nhẹt bê tha. Cái mẹ em nói thôi ráng sống vì con đi con ơi. Và em còn nhỏ tuổi lắm, em nói là trời ơi tôi không muốn vậy đâu, tôi không muốn giống tư tưởng của các mẹ các cô đâu, tôi muốn sống vì tình yêu nhiều hơn à. Không có phải là tuyệt vọng tới nỗi là ráng sống vì con cho qua ngày. Cô nói với chồng nghe chưa? Dạ nói rồi, chồng giận. Chồng có muốn vợ cứ thường xuyên mát mẹ của vợ? Em thì cũng có khuyên với vợ em là em nên lựa những cái gì đó đáng để mà em tâm sự, chứ mà nói những cái có vẻ như nó rườm rà như vậy thì theo một cái chiều hướng nó tiêu cực, chứ không có được tốt. Trong cái cuộc sống của tụi em á, chị thấy có nổi lên một vấn đề như thế này. Cái khoảng cách mà hai bạn chênh nhau tuổi nó tạo ra hai cái tính cách. Về phía em á, là em không muốn vợ em lo lắng. Đó là tư tưởng của người lớn. Nhưng em phải nghĩ được một điều rằng vợ em đã không ở gần bố mẹ vợ em nữa. Có nghĩa là em phải cho cô ấy cứng cáp và hiểu biết lên từng ngày một. Bằng cách nào vợ chồng em phải chia sẻ hết để cô ấy lớn lên từng ngày. Đó cũng là cái mong muốn của cổ mà. Còn về phía em, cái việc mà em mát mẹ là hoàn toàn sai. Chị khuyên em chỉ nên chia sẻ với mẹ em những cái điều vui vẻ thôi. Còn những cái điều mà em bức xúc về chồng, thậm chí là bố mẹ chồng, đừng bao giờ nên để bố mẹ mình nghe. Tại vì sao? Họ chỉ nghe ở những lúc em bực bội, em tâm sự. Thì đương nhiên khi em bực bội thì mọi thứ nó quá lên một chút. Thì như vậy á, tự dưng á, thành ra là bố mẹ có một cái khoảng cách với chồng mình lỗ chứ ai. Bỏ cái đó đi, hiểu không? Muốn san sẻ với chồng là phải bỏ cái đó. Thì chồng mới tin tưởng là chồng tâm sự với vợ được chứ. Dạ, đó em hiểu gì không? Dạ. Thì như vậy cuộc sống tụi em mới hoàn hảo được. Thôi nói chung là chúc hai vợ chồng em sau cuộc nói chuyện này về lúc nào cũng vui vẻ, tươi trẻ và đặc biệt là mạnh mẽ. Chúc hai em. Cao, trắng, thấy thư sinh. Thích hôn hay không thích hôn gì đó. Thích hôn lắm phải không? Qua đây cho hôn nè. Nó nhớ bài like sao? Vì nếu có kiếm được chút cháu thì mình kiếm. Thôi bây giờ xin mời quý vị hãy cùng gặp gỡ với cặp vợ chồng tiếp theo. Chào chú rể, chào cô dâu. Hai vợ chồng có một cái điểm chung đó chính là gì biết không? Nụ cười hai người giống nhau quá. Giờ tự giới thiệu về mình đi. Mời cô dâu. Dạ, em tên là Tường Vi. Hiện tại là nhân viên bán hàng. Còn em? Tụi em là Long Đỉnh, cùng công tác tại cơ quan chung bơ xã. Cùng cơ quan? Dạ. Chứ có cùng có bán hàng không hay là Dạ, không. ở cái cấp trên cao hơn? Cấp cao hơn chút. Dạ. Chắc là sếp này, nhân viên đúng không? Dạ. Phải không? Bởi vì mỗi lần mà có gì là kêu nhân viên vô khiển trách đó không? Dạ. Biết rồi, cua luôn đúng không? Dạ, tụi em quen từ hồi đi học. Nhưng mà quen nhau ở đâu? Ở đây Bây giờ em mới kể. Rồi kể đi. Dạ, cũng rất là tình cờ. Trong một lần thì em đến phòng trọ của bạn em ở. Thì ảnh cũng ở cùng dãy trọ luôn. Thì cái dãy trọ đó thì chỉ có mỗi cái phòng ảnh là có tivi thôi. Thì bạn em mới dắt em qua xem tivi. Thì em đi qua em thấy ảnh từ trên gác bước xuống. Ấn tượng đầu tiên của em là thấy ảnh cao, trắng, thấy thư sinh. Mà lúc đó em nhìn thấy ở dưới cái gác á, thì có cái chiếc xe Noble nữa. Cái em mới nghĩ là chắc chiếc xe đó là của ảnh. Lúc đó thấy cũng kết rồi nha, kết theo kiểu là trai đẹp đi xe đẹp nữa. Nhưng mà thật ra là cái xe đó là của bạn, của ảnh chứ không phải là của ảnh. Đó là cái lần đầu tiên là em gặp ảnh. Nhưng mà qua ngày hôm sau á, thì ảnh có chuyển đi nơi khác. Từ đó Rồi bao lâu mới gặp lại? Cỡ 1 năm sau thì hai tụi em vô tình cùng làm trong cái quán cà phê làm thêm ở gần trường. Hai đứa cũng sắp vô nói chuyện trên trời dưới đất vậy đó. Thậm chí có chuyện giới tính nữa. Tại vì lúc đó em còn có bồ rồi nên vô tư không có nghĩ gì hết. Rất là thân nhau. Nghe nè, đang muốn hỏi
Nói chuyện về giới tính là nói là sao? Dạ hồi đó em thì có công tác đoàn, thì mấy cái mà giải thích về giới tính cho các bạn sinh viên thì mình cũng có biết. Gặp chúng bạn này làm chung thì buồn quá, không có chuyện gì kể thì đem những chuyện để kể ra. Bạn này thì cũng thấy mình dễ mến cho nên cũng chia sẻ là bồ bịch rồi sao thì kể hết. Thì mình cũng kể với bạn là mình có bồ rồi, quen làm sao rồi, thích hôn hay không thích hôn gì đó, kể hết cho bạn. Bên này cũng có bồ, bên này cũng có bồ. Dạ. Trời ơi, rồi kể về nhau. Dạ. Kể xong rồi về bỏ bồ, hai đứa yêu nhau. Hay sao? Dạ. Lúc đó là cũng gần, cũng hai đứa cũng đều bỏ bồ luôn rồi. Rồi xong đến cái Giáng sinh thì cái chủ nhà hàng đó tổ chức một cái buổi tiệc party cho nhân viên. Thì bữa đó thì em cũng có uống vài ly thì em cũng thấy tê tê trong người. Thì lúc đó là có mấy anh nhân viên ảnh đòi là dẫn em về. Thì em nhìn hết toàn bộ nhân viên em thấy mỗi mình ảnh này trắng trẻo dễ thương nhất thôi. Thế em nói là ảnh dắt em về phòng trọ của em á, thì có bạn em ngồi trước phòng á. Thế là lúc đó là em lại chỗ bạn em ngồi rồi ảnh đi về. Xong rồi em buông miệng á, em nói là mày có tin là tao nhắn tin cho ổng là ổng qua đây lần nữa không? Cái bạn em mới nói là tao không tin đó, mày nhắn đi. Cái là em nhắn qua cho ảnh là tin nhắn là thích hôn lắm phải không, qua đây cho hôn nè. Em nhận được cái tin đó em có nghĩ trong đầu là em đánh giá bạn này kỳ cục không? Làm chung nhau thì hai đứa chia sẻ thì giống như hai đứa thành bạn thân vậy đó. Thì nói ủa này chắc nó nhớ bài like sao? Nhớ bài like là sao? À nó nhớ tình cũ á. Dạ. Dạ uống xịn xịn nó nhớ tình cũ á. Thì em mới nghĩ vậy cho nên là em ban qua coi thử chuyện gì thì nếu có kiếm được chút cháo thì mình kiếm. Cái vụ kiếm chút cháo đó nhiều lắm em, nó nhan nhản. Thì là kiếm được luôn cơm Rồi với cuối cháo. cùng sao? Cuối cùng sao? Có cháo, có cơm không? Em ngồi thấy bạn này sao ngồi im hoài không có thấy đồng tĩnh gì hết. Em cũng mong kiếm chút cháo rồi về chứ khuya rồi. Lúc đó 1-2 giờ sáng là khuya rồi buồn ngủ rồi. Xong em mới nói ủa sao nãy nhắn tin rồi khí thế đó sao giờ không thấy gì hết. Cái cô này chụp em hôn luôn. Trời ơi. Đúng mà hôn nhau thì mình thấy nói chung cũng được, cũng đã. Dạ. Nội sao đã. Dạ. Nói nghe nè Cưng, bây giờ lấy nhau được bao lâu rồi? 1 năm chị. Sau khi lấy về rồi có phát hiện ở vợ em có điều gì nó thay đổi không? Dạ. Hẳn luôn là có cái tật xấu gì không? Tính vợ em thì rất là sạch sẽ, nhưng mà vợ em dọn đồ thì hay cằn nhằn, mà làm mệt thì cáu gắt. Mình thì cũng đi làm gì cũng mệt, nên ra là cáu gắt thì cãi lộn. Nhưng mà cái đó tỷ lệ thuận mà em, đâu có nghịch miếng nào đâu. Giờ tính tình sạch sẽ thì phải dọn dẹp. Dạ. Mà dọn dẹp thì đương nhiên phải mệt rồi. Mệt thì đương nhiên phải cáu gắt rồi. Dạ. Nó tỷ lệ thuận hết trơn mà sao không xúm vô mà làm phụ nó đây? Dạ em không phụ chứ. Phụ rồi mà vẫn còn cằn nhằn á. Dạ vợ em cằn nhằn dữ lắm. Sao kỳ vậy? Sao kỳ vậy? Ô, ngoài tính cằn nhằn ra thì còn gì nữa? Hay thích giục những cái đồ mà để lâu. Mà tính em thì dân ở Phú Yên thì tiết kiệm, cái gì dùng được thì ráng dùng. Còn hư thì mình sửa mình dùng tiếp. Dạ. Mà vợ em thì cái gì em dùng lâu lâu cỡ 7-8 tháng là giục. Bởi vậy em phải thường xuyên phải làm sao cho mình mới nha. Em mà cũ quá luôn là giục em luôn. Dạ. Đó có đâu em Đúng không? em không nói hoài à. Em nói mai mốt chắc xài anh chắc lâu lâu thấy già Hết già. hạn bảo hành giục liền. Giục anh quá. Sao kỳ vậy? Cái lý do em giục đồ là nói chung là em cũng muốn mới cho ảnh thôi. Thí dụ như là cái cặp sách của ảnh nó bị rách ở cái vai cầm á, thì đã có nhíp một lần rồi. Thì ảnh nói là dùng được thì cứ để ở đi, nhưng mà em cứ chờ ảnh đi công tác me cái lại em quăng. Dù em về là đâu có nói được gì là em tức. Em tức em không nói được, em cần ức chế nữa. Rồi làm gì? Giận bỏ nhà đi. Đi đâu? Bỏ nhà đi bao nhiêu tháng, bao nhiêu năm? Thì hồi trước thì em có bỏ lên công ty, còn giờ em thích thì em đi công tác. Chiều ra chiều kỳ bay. Có khi nào mặt nóng lên rồi bụp đó không? Dạ thì trong đầu nghĩ mình sẽ bụp, nhưng mà không bao giờ bụp. Tại vì mình xác định là mình nghĩ vậy thôi chứ mà không dám. Nhưng mà không bụp thì thường nếu mà kiềm chế thì phải la lên. Dạ đúng rồi. Tức em cái gì đó là ảnh hét lớn lên vậy đó. Hét cho hàng xóm người ta nghe luôn. Rồi nhiều khi hàng xóm người ta qua người ta nói chuyện, người ta nói bữa sao vợ chồng cãi nhau gì mà thấy ông chồng có vẻ khó tính vậy. Mình lúc đó mình cũng rất là ngại. Là to Dạ, cái đó em là cũng ưu điểm anh chứ không phải khuyết điểm đâu. cái đó ưu điểm rồi. Dạ, tính vợ em là nó hay cãi bừa. Lúc mà vấn đề đó ra mình tranh luận ra thì vợ em lúc nào cũng không tranh luận được. Đó, Cãi một hồi là bả thành thấy thường không? bà cứ tôi vậy á, tôi vậy. Rồi cái tật xấu lắm nè. Vứt đồ bừa bãi, cứ về nhà là quăng vậy rồi vợ dọn. Có gia trưởng không? Cũng gia trưởng. Em ví dụ như cái gối đi. Cái gối đó nó bị dơ ấy, là em giục cái gối đó.
ảnh lại không thích, ảnh nói là cái gối nó còn xài được, mua cái vỏ mới về dùng. Ổng quyết định là phải làm theo ý ổng, em không tự quyết định được. Dạ, ổng gia Nhưng cuối trưởng. cùng là ổng đi rồi em vẫn dục như Dạ, vậy. cuối cùng là ổng đi là em vẫn dục. Trời đất ơi, vẫn dùng xong ông về ông làm bài Hải tiếp. 50-50 thôi à. Coi gia trưởng 50-50 thôi. Ê mà hỏi Rồi mỗi lần gây lộn gì xong rồi làm sao mà què được. Mỗi lần mà ảnh giận á, em toàn là người xuống nước thôi trước à. Rồi khêu khêu á. Dạ, khêu khêu là nói chung em nói nhỏ nhẹ lại là ảnh bỏ qua liền Là rồi. bỏ qua hết rồi Dạ. quay qua khều lại. Nhiều khi đó là thế mạnh của gia đình em. Tại vì mình cãi nhau nhiều thì vợ nó khiêu nhiều thì mình giao ban nhiều. Có nghĩa là tụi em là giận ban ngày mà lành về đêm đúng không? Dạ. Rồi bây giờ nè, em á, em muốn ở đỉnh á là Một thay điều đổi cái thôi. điều. Tính của ảnh là bớt nóng, đừng có hét to. Mỗi lần có chuyện gì vợ chồng đóng cửa bảo nhau thôi. Chứ mỗi lần mà hét to lên hàng xóm ta nghe ta nói người ta mình xấu hổ lắm. Còn em muốn vợ em thay đổi điều gì? Công việc em thì cũng nhiều áp lực, mà đối với vợ thì hầu như chưa có sự chia sẻ. Mọi công việc thì em tự giải quyết. Cái tính vợ em thì suy nghĩ nó cạn, vợ chỉ nghe thôi chứ chưa đưa ra được giải pháp cho mình. Thì nhiều khi những cái áp lực đó thì đa phần cũng chia sẻ với mẹ. Và thường là mẹ giúp em được trong cái chuyện đó. Dạ đúng. Thực ra mà nói á, em nói vợ em nông cạn, em đòi vợ em sâu sắc. Ở đây cái vấn đề nó không phải là sâu sắc mà ở đây là cái vấn đề cái hiểu biết trong cái công việc của em. Dạ. Cho nên nếu như vợ em không có làm được cái điều đó mà vợ em chỉ là người ngồi nghe những gì chồng trút ra là đủ rồi. Dạ. Nghe nhưng mà lâu lâu ban cho một câu em té ngửa luôn. Thì kệ đi, coi như mình có cái chỗ để mình sẻ chia để mình bớt cái áp lực đi. Dạ. Thì em đã có người mẹ là người có thể định hướng cho em, giải quyết cho em được. Dạ. Là em quá may mắn rồi. Nói chung cả hai vợ chồng đều bớt chút xíu. Dạ. Xin chúc hai bạn lúc nào cũng hạnh phúc, lúc nào cũng yêu đời và luôn luôn yêu thương con cái để cùng nhau xây dựng một gia đình hạnh phúc. Dạ. Cảm ơn anh chị. Đến đây là phần kiểm tra hữu ý và bốc thăm may mắn. Chúng ta có hai phần quà đến từ nhà tài trợ Toshiba. Trước tiên đó chính là một máy giặt Toshiba trị giá 14 triệu 490 ngàn đồng. Và một món quà thứ hai đó chính là một TV LED Toshiba trị giá 21 triệu 900 ngàn đồng. Và món quà thứ ba đó chính là một coupon trị giá 2 triệu đồng sử dụng mọi dịch vụ tại G-First Tokyo, hair salon phức hợp đầu tiên của Nhật tại Việt Nam. Và một máy massage hiệu Ebis của Nhật trị giá 4 triệu 370 nghìn đồng. Và món quà thứ tư đó chính là một miếng cước chui nồi. Bây giờ chúng ta đến phần kiểm tra hiểu ý. Các cặp để ý nha. Câu hỏi sẽ là món ăn khoái khẩu của chồng bạn là món gì? Để coi Cường phải ăn món gì. 1, 2, 3 quay ra. Đồ nướng, thịt nướng. Đúng. Đây coi nào. 1, Quay ra. 2, 3. Gì ạ? Thịt chiên, gà chiên nước mắm. Rồi, đất quất. Như vậy là cặp vợ chồng Cường và Khánh sẽ được quyền ưu tiên chọn một trong 4 màu sắc này. Hai người thống nhất cùng nói luôn nha. Rồi, 1, 2, 3. Màu xanh. Màu xanh cho nó gần. Còn hai em. Màu đỏ. Rồi. Rồi, bắt đầu cùng đếm với Thuận và chị Hồng Vân nha. Còn hai cặp vợ chồng kia chưa nha. Ôi, chúc mừng các bạn, chúc mừng. Chúc mừng. Tôi lúc nào cũng vinh dự được nhận miếng cước vui thôi. Nào, đặt tay lên đi. Chuẩn bị, đếm nha. Con phần quà nữa dành cho khán giả. Đó chính là một coupon trị giá 2 triệu đồng được sử dụng tại G-First Tokyo Hair Salon và một máy massage hiệu Ebis của Nhật trị giá 4 triệu 370 ngàn đồng. Tuy nhiên, để sở hữu được món quà này, chúng ta phải trả lời câu hỏi của chị Hồng Vân. Và bây giờ là câu hỏi dành cho quý vị khán giả. Cô vợ ở cặp đôi thứ nhất hiện đang làm gì? A. Nhân viên kế toán. B. Hướng dẫn viên du lịch. C. Sinh viên. Câu 2. Có bao nhiêu người trả lời giống như các bạn? Chỉ cần trả lời đúng và gửi câu trả lời ấy về cho chương trình chúng tôi thì các bạn sẽ có cơ hội nhận được một coupon trị giá 2 triệu đồng và một máy massage hiệu Ebis của Nhật trị giá 4 triệu 370 ngàn đồng. Chúng ta chỉ thực hiện các bước như sau: vào trang Facebook Vợ Chồng Son, like một cái. Bước thứ hai đó là chúng ta tải form mẫu và gửi câu trả lời về địa chỉ email vợ chồng son @mctv.com.vn ngay từ bây giờ cho đến 22h30.
Chủ nhật tuần sau. Chương trình Vợ Chồng Son được dựa trên format Shinkansen Irasai của đài truyền hình AC Nhật Bản. Xin nói lời tạm biệt. Mỗi một buổi tối Chủ nhật vào lúc 22h30, chúng ta chắc chắn sẽ phải gặp lại nhau trong chương trình Vợ Chồng Son ở HTV7 nha. Chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh cùng công ty MCV hợp tác sản xuất.